tôi thường nghe người ta chê vợ tôi xấu như ma lem quỷ sứ, chứ còn riêng tôi thì tôi thấy vợ tôi nó đẹp còn hơn tiên nữ hạ dương trần. Hai con mắt ốc bu còn bán mặt trần dần, môi tái tái như còn là con mắm chờ, nó lại căng trầu cho voi đóng có phanh, lỗ mũi to hơn lỗ mũi kỳ lân, răng lưa thưa như thể cái bừa cào, cái sung cái lồi cái nắm cái cao, nó chọi vào nhau như hàng gào chống đông.